Mến chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị và bạn đến với kênh YouTube Hà Nội Phố. Dù chúng ta sống trong bất kỳ môi trường nào thì những cái lời phán xét luôn ở bên cạnh mình. Họ phán xét về điều gì? Phán xét về những việc mình đang làm và đã làm. Duy không biết là tại sao người Việt mình lại có nhiều người phán xét người khác đến thế. Hôm nay Duy nói về điều này không phải là Duy có cái gì đó sân si với lại những người phán xét mình, mà Duy chỉ chia sẻ để cho quý vị và bạn đang ở trong cái trường hợp như Duy, đang làm truyền thông như Duy, bị rất là nhiều người phán xét. Mình để ý nhiều tới sự phán xét đó thì làm cho mình không còn có sự sáng tạo nữa. Những lời phán xét đó là những cái lời phán xét theo ý tiêu cực quý vị nhé. Những cái lời nhận xét tích cực thì thực sự đó là một trong những món quà rất là quý giá để chúng ta tự hoàn thiện mình. Và hôm nay Duy muốn tâm tình với quý vị và các bạn một chút ngày hôm nay để chúng ta cách xa những cái lời phán xét đó, để chúng ta toàn tâm toàn ý phục vụ vào cái công việc của mình. Duy xin chia sẻ một trong những cái kỹ năng nhỏ của Duy. Đó là khi chúng ta bắt đầu làm một cái việc gì đó, dù lớn hay nhỏ, dù xa hay gần, thì chúng ta luôn luôn im lặng và không nên công bố rộng rãi để mọi người biết. Nếu mà chúng ta công bố rộng rãi thì những cái lời phán xét đó luôn luôn song hành với chúng ta. Những lời phán xét đó có thể đến từ những người thân ngay bên cạnh mình, hoặc là những người chúng ta chưa bao giờ biết họ là ai cả, họ cũng phán xét. Và khi cái công việc đó của mình âm thầm làm mà nó thành công ấy, thì những cái lời phán xét nó cũng luôn ở bên cạnh nhé, nhưng mà nó sẽ ít đi. Và Duy nghĩ rằng mình phải sống chung với nó. Đó là một trong những cái thói xấu của người Việt Nam, hay phán xét người khác và thể hiện sự không đoàn kết, cũng như là truyền lửa tích cực cho những cái người bên cạnh mình, đặc biệt là những cái người mà chúng ta đang trong những cái hành trình để xây dựng, hoàn thiện cuộc đời, cũng như là hoàn thiện những cái giấc mơ của chính bản thân mình. Đó là cái tâm tình của Duy, và có thể sau video này cũng sẽ xuất hiện rất là nhiều những cái sự phán xét. Có thể là do Duy chưa truyền đạt được những cái ý tưởng của mình, cũng như là những cái suy nghĩ của mình một cách chân thực. Thì quý vị hãy bình luận ở phía dưới để góp ý cho Duy nha. Mến chào quý vị và bạn. Chúng ta tạm thời quên đi những lo âu bên ngoài cuộc sống. Bây giờ chúng ta sẽ thả hồn, thả tâm mình vào trong món ăn nha. Hôm nay Duy sẽ gửi tới quý vị và bạn món ăn mang hồn Việt, đó là ốc nhồi xào dứa, sả, tỏi ớt. Rất ngon nhé quý vị nhé. Duy chắc rằng khi nói tên tới món này thì quý vị nghe đã chảy nước miếng rồi. Món này gồm có những gia vị gì? Đây chúng ta có ốc nhồi này, quả dứa này, ớt sừng trâu này, củ sả này, thân hành này, lá chanh này, tỏi băm nhuyễn này, gừng băm nhuyễn này, lá chanh thái nhỏ này, ớt băm nhuyễn này. Món này chúng ta để làm nước chấm. Trong món này thì chúng ta lưu ý nhất đó là khi chúng ta chọn ốc. Câu hỏi đặt ra là khi chúng ta chọn mua ốc thì chúng ta phân biệt ốc bươu với lại ốc nhồi nó khác nhau như thế nào? Thì đây là cái mách nhỏ của Duy dành cho quý vị nhé. Ốc bươu thì cái thân của nó sẽ màu vàng hơn, còn ốc nhồi thì ngược lại, cái thân của nó hơi ngả về phía nâu quý vị. Chúng ta chọn thế nào để ốc tươi và ngon thì chúng ta sẽ để ý nhé. Phía trên này nó bầu béo này quý vị này, và nó bóng nhé. Tiếp theo đó là cái miệng của ốc nhồi này, nó càng bằng cái miệng này thì ốc nó càng béo, càng to, càng đẫy đà. Khi chúng ta nếu mà không biết chế biến ấy, ăn ốc nó sẽ bị nhớt. Tốt nhất là chúng ta mua trước một ngày, chúng ta ngâm vào nước gạo nhé, thì nó sẽ nhả hết nhớt. Hoặc là muốn làm nhanh ý, thì chúng ta sẽ ngâm ốc vào nước và chúng ta sẽ cắt khoảng 1 đến 2 quả ớt chỉ thiên ấy, thì nó sẽ cay và ốc nó sẽ há miệng, nó sẽ nhả ra những cái chất nhờn đấy.
Còn ai kết hợp được cả hai phương pháp đấy thì rất là sạch rồi, hoàn toàn an tâm. Bây giờ Duy sẽ bắt đầu làm nhé. Chúng ta lấy hai củ sả, chúng ta đập lát ra để sơ chế ốc trước nhé. Với lượng ốc nhà Duy ăn 4 người thì Duy sẽ dùng 1/4 quả dứa này thôi. Bây giờ Duy thái ớt sừng trâu. Nhà Duy có con nhỏ, Duy dùng ớt sừng trâu thì nó đỡ cay hơn. Nếu mà quý vị không có ớt sừng trâu thì có thể lấy ớt chỉ thiên khoảng tầm 2 quả. Chúng ta lấy dao, chúng ta đập lát ra và chúng ta xào cùng với lá ốc. Còn Duy thì Duy dùng ớt sừng trâu. Duy sẽ thái ra. Khi nước sôi chúng ta sẽ cho sả vào. Và chúng ta để khoảng 10 phút sau, chúng ta sẽ cho ốc. Wow, sả rất thơm quý vị. Chúng ta cho ốc vào nhé. Ốc chúng ta luộc qua khoảng 2 phút. Bây giờ Duy sẽ làm nước chấm thần thánh. Nói đến ốc thì phải có nước chấm đúng theo kiểu của nó. Đây là Duy ước lượng cho 4 người ăn quý vị nhé. Nước mắm Duy sẽ cho khoảng thìa rưỡi. Gừng băm nhuyễn, tỏi băm nhuyễn, ớt băm nhuyễn, 1 thìa đường. Nhà quý vị nào mà ăn được mì chính thì cho mì chính vào. 1 quả chanh. Quý vị nào không có chanh chúng ta cho giấm cũng được. Lá chanh thái nhỏ chúng ta khuấy đều lên, tạo hương vị thơm. Chúng ta khuấy đều lên, tức là chúng ta đã có món nước chấm thần thánh rồi. Ốc luộc qua chúng ta để nguội. Bây giờ chúng ta sẽ đập đít để chúng ta xào. Duy cho ít dầu. Chúng ta cho sả. Lá chanh chúng ta vò qua tay rồi chúng ta thả vào cho thơm. Chúng ta cho tỏi băm nhuyễn vào. Thơm quá. Rồi, nhân vật chính của chúng ta bây giờ cho vào. Trong ốc có nước mà quý vị, nên là nó xèo xèo và nó bốc khói như thế đấy. Rồi, chúng ta sẽ cho dứa vào xào cùng. Bây giờ chúng ta cho ớt sừng vào. Em lấy cho anh cái bát to ấy. Chúng ta cho chút hạt nêm nhé quý vị nhé. Duy thì Duy không cần cho mắm với muối gì vào nữa, bởi vì thì chúng ta chấm nước mắm kia rồi. Đến công đoạn này rất là thơm rồi quý vị ạ. Duy sẽ cho hành vào. Khi hành hơi tái một chút, lúc đó là chúng ta xong. Chúng ta nhìn con ốc nó khô hết cả miệng hoặc là thân ốc ấy quý vị, là lúc đó ốc đã chín rồi. Rồi, đã xong quý vị nhé.
Bố, cho ăn thử nó đi. Đi ăn thử đi. Xin chào quý vị các bạn. Hôm nay bữa trưa gia đình mình có các món sau. Thứ nhất là ốc xào. Món thứ hai là xương hầm khoai sọ. Món thứ ba là dưa chuột. Món thứ tư là cải thảo xào cà chua. Và món tráng miệng là dứa và táo. Nào các con chuẩn bị ngồi vào ăn nào. Nhi đã khêu ốc rồi con? Cho đang mát thằng khêu đốt được. Thế có cần mẹ giúp không? Ôi, đó mẹ. Con ăn được chưa? Chào bố tí. Chào tí. Con thèm rồi. Chắc mẹ ơi, em không kêu được. Đây chị kêu cho. Kêu. Chết rồi mẹ ơi, em ấn hẳn con ốc này vào trong. Đưa đây mẹ mẹ cứu cho. Rồi. Nào lấy cho mẹ cái thìa, cái ấy. Tăm chứ. Cái tăm. Đi lấy cho mẹ cái tăm. Em đi, em cần lấy cần. Mỗi lúc nào mình làm một bữa ốc nhỏ nhá. Ốc nhỏ à? Ok. Ốc nhỏ rẻ hơn ốc này. Có 30.000 một cân thôi. Còn ốc này con biết bao nhiêu tiền một cân không? 60 hay 50? 160.000. 6 cân ốc nhỏ mới mua được một cân ốc to. Bữa ốc này của mình là 90.000 đúng không? Duy mời quý vị nhá. Anh với em mời hai con. Con mời bố, mời mẹ, mời Nhi ăn cơm. Mời bố, mời mẹ, mời chị Như. Mời cả nhà ăn cơm. Đây này, các con ăn xong rồi các con ăn kèm với lại ít sả, ớt với lại quả dứa. Ăn kèm với lại thịt ốc, ngon lắm. Một cái tăm nhá. Thế là mỗi người chỉ được 3 con thôi nhá. Em Nhi ăn 2 con rồi. Em Nhi được mấy con? Em Nhi ăn 2 con rồi, bố ăn 1 con rồi, con ăn 1 con, mẹ ăn mấy con con biết. Mẹ ăn mấy con? Mẹ ăn một con. 1 con. Con này nó vào sâu. Mẹ. Con trâu hơn là mẹ à? Nhi đúng là con gái bố Duy đấy. Bởi vì thích ăn ốc. Bố Con cũng rất mà thích. chẳng thích. Như cũng thích à? Tất nhiên. Thế hôm nào mình làm món ốc nhỏ ấy. Ốc nhỏ lần trước mẹ làm cả chậu cái nồi ấy. Món ốc đấy thì ăn mãi không Ốc hết. đấy là ốc vặn. Ốc đá. Nhưng mà bố thích ăn ốc nhồi này hơn. Bởi vì nó to, ăn nó đẫy đà này. Rồi ăn Rồi đã nó dễ hả bố? khêu nữa. Thì tất nhiên con to thì phải dễ khêu chứ bố. Con nhỏ con ngồi mãi gãy mấy cái tăm của con vẫn chưa khêu được con ốc đấy ra. Bê con đi không cho. Nhưng cho đi không ạ. Không, để chị khâu. Em thấy thế nào? Em thấy rất ngon. Ngon đúng không? Hôm nay Nhi ăn nhiệt tình nhất đấy. Em Nhi ăn mấy con rồi mày? Hôm nay cũng 4 con rồi. Ôi, không phần ai à Nhi? Thế con của chị nó bị trừ lừ ốc à? Mẹ lấy 2 con trong đĩa thì cứ tưởng là nó còn, hóa ra là em Nhi em đã ăn hết rồi. Nhi ăn như thế thế nào? Được rồi. Tuyệt vời. Tuyệt vời á? Con thì very good. Rất là nhiều những cái món ăn Duy làm rồi. Món hôm nay Duy mới thấy là cháu Nhi, nhà Duy thực sự là yêu thích từ đầu đến cuối. Duy cũng khá là bất ngờ. Thế này ăn được chưa? Ồ, Con đang hóc ốc ra nữa. bố xem nào. Đây để chị coi nào. Con ốc này em cần ấn sâu vào bố. Ấn sâu vào đúng Chỗ không? này nó nhòe ra. Nó nhồi ra phía này. Đây để bố giúp. Lấy cái đũa. Đây này, con phải khêu đầu nhọn này. Wow, tại vì Nhi toàn chọn những con to nhất. Con của con bé xìu mua. Con phải chỉ nhận to đấy. Ốc hôm nay toàn ốc tươi và mẩy nhỉ? Ốc này nó tươi. Đâu đi. Vâng. Bố. Gì con? Con chỉ biết ăn ốc cho tôi ạ. Bố biết vì đâu không? Vì sao con? Ăn ốc cho là một vị cho rất thích. Mẹ ốc đấy này nó bỏ đi. Vâng thưa quý vị, món ốc của Duy hôm nay Duy rất là vui. Nó là một trong những cái món mà hết đầu tiên. Đúng là cái vị chua chua, cay cay, ngọt ngọt, thơm của mùi sả. Thì cháu nhà Duy rất là thích.
Bố ơi, Và gì con? em nghĩ mà ăn nhiều nước nhà đấy bố. Vì ngon đúng không con? Thôi chú xuống gần bàn làm gì? Ăn tiếp cơm đi con. Em nghĩ em trốn đấy bố. Vâng thưa quý vị, trong cái thời buổi Covid này, Duy và bà xã xem thời sự TV có nói là theo thống kê của Trung Quốc ấy, cụ thể là người dân Vũ Hán ấy, người ta nói rằng những cái ngày cách ly ở nhà, cái tỷ lệ mà ly hôn của họ rất là cao. Duy thì Duy thấy rằng nó hơi buồn cười, bởi vì nó so với hoàn cảnh của gia đình Duy thì cái thông tin đó nó rất là lạ lẫm. Cái tỷ lệ ly hôn cao bởi vì mọi người ở nhà với nhau nhiều quá, 24/24. Chính ở nhà nhiều quá mà chúng ta không tạo cho cái sự bận mải cho nhau. Ví dụ chúng ta cứ ngồi chơi rồi chúng ta xem tivi rồi chúng ta ra vào, chúng ta lại nhìn thấy nhau, lúc đó nó sẽ xảy ra mâu thuẫn. Còn đối với Duy làm các món ăn cho gia đình, nó đã chiếm mất khoảng tầm 2 đến 3 tiếng rồi. Còn những cái thời gian còn lại Duy làm những cái việc riêng trong cái phòng riêng của Duy, nên là nó vẫn như cái thường nhật của gia đình Duy thôi. Mọi người ai có việc lấy, các cháu thì vẫn chơi với nhau rồi học hành. Nói chung là chúng ta lên sống tích cực một chút, và cái cơ bản là chúng ta sẽ tạo sự bận rộn cho gia đình. Và chúng ta tạo bận rộn như thế nào ấy, thì những cái người trong gia đình chúng ta phải tự biết tự tạo công việc cho những thành viên trong gia đình. Đó là cái lý do nhỏ thôi. Còn những cái lý do nữa đó là chúng ta bớt nói hơn một chút, lắng nghe hơn một chút và ngồi với nhau, chia sẻ cùng nhau. Cảm ơn quý vị đã theo dõi. Đó là những cái tâm tình của riêng cá nhân Duy thôi. Duy chia sẻ thôi. Duy nghĩ rằng nó không phải là một bài học hay là một cái lý thuyết để quý vị và bạn làm theo, mà đây là tùy thuộc vào cái môi trường sống trong gia đình của quý vị. Quý vị nhớ chia sẻ video cũng như hãy nhấn like video, ủng hộ kênh Hà Nội Phố bằng cách nhấn like cũng như hãy chia sẻ video. Duy có trang Facebook Hà Nội Phố ở phía phần mô tả ở phía video, quý vị hãy like vào đó để đón xem những video mới nhất. Hẹn gặp lại quý vị trong video sắp tới.